Xin chào các bạn, hôm nay là ngày thứ Bảy rồi, mình được nghỉ cho nên là mình về cái vườn của mình thăm lại cái vườn mai của mình coi. Hôm nay mình không có thăm nó, không biết như thế nào. Một cái cây mai rất là to nha các bạn, mà thấy lá nó vàng hết tất cả ra rồi. Để mình cùng nhau đi xem coi là cái cây này nó bị cái gì mà nó vàng hết tất cả nha, vàng toàn bộ cái cây nha các bạn nha. Từ ở trên ngọn cho xuống tới bên dưới nha các bạn. Các bạn có thấy không? Cái cây mai lớn như thế này mà mình đi một tuần lễ mình không về, mà hôm nay về thấy nó vàng hết mọi cái lá ra, rụng lá nhiều lắm rồi. Có vài cái cành nó đã bị chết luôn rồi các bạn. Rồi mời các bạn cùng với tôi đi quan sát coi là lý do tại sao nó lại vàng như thế này. Vàng hết nha các bạn ha, rụng lá luôn nha các bạn. Rụng lá toàn bộ cái cây hết, héo hết trơn các bạn. Rồi bây giờ mình về mình xem coi là nó nguyên nhân nào mà nó vàng hết như thế này nha các bạn ha. Từ dưới gốc luôn nha các bạn. Cái cây mai rất lớn. Cái cây mai này cái hoành mà tính cả tàn nó phải tới 2 mét các bạn. Và từ ngọn lên, từ gốc lên tới ngọn thì nó phải khoảng 2,5 mét. Đây là cái cây mai rừng nha các bạn, hay gọi là mai 5 cánh nguyên thủy. Nó rất là lớn, mà cái sức của cái cây mai rừng nó rất là mạnh nha các bạn. Vậy mà không hiểu sao mà nó vàng hết trơn ra rồi các bạn, chết cành luôn các bạn. Các bạn ơi, như vậy là cái này là nó bị nấm hồng rồi nha các bạn. Nấm hồng rồi. Cái nấm hồng này mà mình mà không xử lý kịp thời thì nó rụng lá, sau đó là nó có thể nó chết cành, và nặng hơn nữa thì nó chết cả cây luôn nha các bạn nha. Toàn bộ lá nó bị vàng úa hết rồi. Trên cái cây này nó còn có một cái loại bệnh nữa là bệnh thán thư, hay là còn gọi là bệnh vàng lá nha các bạn. Bệnh thán thư. Toàn bộ một cái cây lớn như thế này mà nó bị hai cái bệnh nó hoành hành, cho nên là mặc dù là mai rừng, mai 5 cánh nguyên thủy, nhưng mà cũng không có chống chọi nổi. Muốn chết hết rồi nha các bạn. Bây giờ mình tìm cách mình cứu nó coi nó có sống nổi hay không đây. Chiếu xa ra cho các bạn xem cái cây này rất lớn nha các bạn. Vậy mà có một tuần lễ thôi nó bị tấn công bởi hai cái loại bệnh. Bệnh vàng lá, thán thư, và bệnh nấm hồng nha các bạn. Chiếu lại gần cho các bạn xem. Cái bệnh nấm hồng nó tấn công vào cái chủ yếu là cái lớp vỏ nó các bạn. Rồi sau đó là nó lan lên tới lá và nó chết. Đây, chiếu lại gần một lần nữa cho các bạn xem. Các bạn thấy không? Cái nấm hồng này nó giống như là cái màu gạch vậy các bạn. Các bạn thấy không? Nó giống như là cái màu gạch vậy. Nó vàng vàng hết toàn bộ cái thân của nó. Chiếu lại cái gốc cho các bạn xem nha. Đây, cái gốc này rất là lớn. Cái gốc này khoảng chừng 40 hơn rồi. Vậy mà mới có một tuần thôi nó không chịu nổi với lại hai thứ bệnh trên một cái cây này. Vừa là bệnh thán thư, vàng lá, và bệnh nấm hồng nha các bạn. Rồi vậy thì bây giờ là mình xem coi là cái bệnh nấm hồng này với cái bệnh thán thư này mình điều trị bằng cái gì đây. Thì mời các bạn cùng với mình xem lại một cái cây này một lần nữa. Có cái bệnh rất là nặng rồi nha các bạn nha. Thì đối với cái bệnh nấm hồng này thì mình có thể dùng chăm bông các bạn. Chăm bông để mình xịt. Rồi cái bệnh vàng lá thán thư này thì mình dùng Validacin. Hai cái loại này thì mới trị được hai cái bệnh này thôi. Rồi mời các bạn cùng với tôi đi xem coi là hai cái loại thuốc này nó như thế nào, để mình cùng chia sẻ với các bạn nha. Rồi, vàng úa hết trơn rồi các bạn. Rồi chiếu lại toàn bộ cái cây này cho các bạn xem một lần nữa. Vàng hết trơn rồi, không khéo thì chết mất, không biết có cứu được không các bạn. Rồi mời các bạn cùng với tôi đi xem coi là cái thuốc gì để trị nó đây. Hồi nãy mình đi quan sát cái cây mai đó các bạn, thì nó bệnh nấm hồng. Nó bị bệnh nấm hồng ở trên thân nó, và bị cái bệnh vàng lá thán thư. Thì các bạn biết là cái thời gian mà mình làm mai đó
cái kinh nghiệm của mình á, thì đối với cái bệnh nấm hồng này thì chỉ có đặc trị là cái chăm bông thôi các bạn. Thì ở trước mặt các bạn là một cái gói chăm bông nha các bạn ha. Mình dùng cái chăm bông này mình xịt lên cây nó, thì mình xịt khoảng nặng á thì mình xịt 3 lần, còn không thì mình xịt 2 lần thôi, mỗi lần cách nhau từ 3 đến 5 ngày. Thì mình xịt á thì mình phải xịt theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất, và mình xịt cho phải ướt đẫm cái cây nha các bạn ha, thì nó mới có thể là nó tiêu diệt được cái bệnh này. Thì đối với cái chăm bông này á, nó là cái gốc đồng các bạn, nó cái tên hóa học của nó là Cooper Hiroshit. Nó là một cái loại mà thuốc trị bệnh, nó thuộc gốc đồng, cho nên là chúng ta tuyệt đối không được pha với bất cứ một cái loại thuốc nào hết, mà chúng ta phải xịt riêng cho nó nha các bạn nha. Thì thấy các bạn thấy không, trên cái gói của nó là cái màu xanh xanh, cái màu gốc đồng đó các bạn ha. Chú ý các bạn đề phòng là không có được pha chung với bất cứ một cái thuốc gì hết. Thì chúng ta dùng chăm bông xịt, nếu mà bệnh nặng thì xịt 3 lần, còn không bệnh nhẹ thì chúng ta xịt 2 lần, mỗi lần cách nhau từ 3 đến 5 ngày. Nếu nặng hơn nữa, chúng ta có thể là lấy cái bột này, chúng ta quậy ra với nước và chúng ta quét vào những cái vết nấm hồng ở trên thân nó. Bởi vì cái nấm hồng này chủ yếu là nó tấn công vào cái vỏ cây và nó làm cho nứt cái vỏ cây ra. Nó cắt đứt các cái đường dẫn chất dinh dưỡng từ rễ nó lên trên thân, cũng như là những cái chất quang hợp từ lá nó đi ngược xuống dưới thân nó, cho nên là nó để lại cái hậu quả rất là nặng nề các bạn. Thì đó là cái chăm bông. Còn cái validacin này đó thì dùng để trị cái bệnh thán thư nha các bạn. Thì cái validacin này là thành phần của nó là validamicin 10%. Cái loại này đó thì dùng để điều trị, ở trên nhãn người ta cũng có ghi là nó cũng có thể là điều trị được nấm hồng, nhưng mà theo cái kinh nghiệm làm vườn của tôi thì mình thấy là nó điều trị cái nấm hồng không có hiệu quả mạnh bằng như là cái chăm bông các bạn. Thì tuy nhiên là mình dùng nó lại để điều trị cái bệnh khô vằn hay là bệnh thán thư ở trên cái cây mai thì rất là hiệu quả, cho nên là tôi kết hợp hai cái loại này. Thì mình phải xịt trước cái Vanillacin này, mình xịt trước một ngày, qua ngày hôm sau mình mới xịt cái chăm bông nha các bạn, bởi vì chăm bông gốc đồng không thể nào pha được với Vanillacin. Ngoài ra thì mình cũng kết hợp với lại cái loại thuốc trừ sâu rầy các bạn. Cái mùa này là cái mùa mưa, cho nên là nó rất là dễ bị nấm bệnh cũng như là sâu hại nó tấn công. Thì mình dùng tốt nhất, hiệu quả nhất là mình dùng cái emamectin benzoate 5,5%. Thì cái loại này là cái loại thuốc trừ sâu sinh học, nó rất là thân thiện với môi trường, nên là mình dùng cái này thì nó ít độc hại nha các bạn ha. Rồi vậy thì bây giờ là trên cái nhãn hiệu này người ta có ghi các cái cách sử dụng cũng như là liều lượng. Thì mình cứ theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất thôi. Mình pha vào cái bình ở trên, nếu mà các bạn có nhiều thì các bạn pha vào cái bình trước mặt các bạn. Đây là cái bình 16 lít này các bạn. Thì mình dùng nó để mà mình pha nửa gói cái thuốc trừ sâu này, nửa gói emamectin. Cái vanidacin này mình cũng pha nửa gói. Rồi cái nấm hồng này thì mình phải xịt riêng nha các bạn ha. Rồi bây giờ mời các bạn cùng theo với tôi để mình đi xịt cái cây này. Rồi bây giờ mời các bạn đi xem mình xịt cái cây này coi như thế nào, cái kỹ thuật xịt nó như thế nào nha các bạn ha. Thì đối với cái cây mai mà mình muốn xịt cho nó hết bệnh đó, thì mình phải xịt cho nó ướt đẫm hết cành lá nó nha các bạn nha. Tôi chỉ có xịt demo một tí cho các bạn xem thôi, bởi vì không có người cầm máy đó các bạn, cho nên là một tay tôi phải bơm cái bình, rồi một tay phải xịt, cho nên là demo một tí cho các bạn thấy không. Các bạn là quan sát mình xịt phải ướt đẫm hết cái cây nha các bạn, ướt đẫm hết cành lá nó thì nó mới có hiệu quả đối với bệnh nấm hồng. Và bệnh thán thư vàng lá cũng vậy nha các bạn ha. Rồi chút xíu nữa tôi xịt xong rồi các bạn mời các bạn quan sát tiếp nhé. Vậy là mình đã xịt xong rồi nha các bạn ha. Tại vì không có người quay đó, cho nên là mình xịt xong rồi, giờ mình mới quay lại cho các bạn xem. Thì mình xịt toàn bộ những cái cây này luôn, những cái cây nhỏ này. Đây là cặp mai, đây là mai cúc bi nha các bạn nha. Thì khi mình xịt chăm bông á, nó có cái màu xanh ở trên những
cây lá nó còn đọng lại nữa, các bạn thấy không? Xịt phải ướt đẫm như như vậy nha các bạn nha. Các bạn thấy không? Ở trên lá nó còn đọng lại cái giọt thuốc á, nó phải ướt đẫm như vậy thì nó mới có hiệu quả. Đây là cái cặp mai này là mai cúc bi nha các bạn nha. Đây, mình không chăm sóc được nó cũng eo ọt lắm. Các bạn thấy không ạ? Nó đang là đâm tược ra. Trên lá nó mình xịt còn ướt đẫm hết những các cái giọt thuốc mà màu xanh của chăm bông đó các bạn. Mình xịt toàn bộ hết các cái cây này luôn nha các bạn nha. Đây là cái cây mai mai dạo Thủ Đức. Mình lên chậu rồi. Các bạn thấy không? Mình xịt ướt đẫm như vậy thì nó mới hiệu quả nha các bạn nha. Đó. Rồi mình quay lại một vòng để cho các bạn xem. Thì cũng xin thưa với các bạn là mình không phải là nhà vườn chuyên nghiệp. Mình chỉ yêu thích cây mai vàng. Thì mình làm theo cái kinh nghiệm của mình thôi. Quan điểm của mình là mình phải để cho nó thuận theo tự nhiên thì cái cây mai nó mới có thể sống lâu được. Quý vị biết là cái đời sống của một cái cây mai nó có thể kéo dài hàng trăm năm. Thì như vậy nó mới thành được những cái cây mai to, thành những cái cây cổ kính. Cái giá trị của nó mới tăng theo được. Mình không có nên can thiệp quá nhiều các cái hóa chất vào như một số các cái người khác người ta hướng dẫn đó. Thì như vậy thì trước mắt thì nó rất là tốt các bạn. Nhưng mà về lâu về dài thì cái cây mai nó sẽ mau xuống lắm. Cũng giống như là nhà vườn người ta kích thích những cái cây xoài cho nó ra trái nghịch mùa đó các bạn. Người ta dùng rất là nhiều các cái loại chất kích thích để mà kích cho nó ra hoa, ra nụ, ra trái rất là nhiều. Nhưng mà bù lại thì cái cây rất là mau suy, mau tàn nha các bạn nhé. Thì quan điểm của mình là phải để cho nó thuận theo tự nhiên. Mình chỉ tác động vào khi mà nó có bệnh như thế này thôi. Đây các bạn thấy không? Mình xịt nó ướt đẫm hết tất cả này. Đây cái màu xanh của chăm bông ấy nha các bạn. Thì mình không có kinh doanh mua bán gì cây mai cả. Mình chỉ thích yêu quý cây mai vàng thì mình làm theo cái kinh nghiệm của mình. Trước đây mình cũng vào các cái dịp Tết đó mình cũng mua những cái cây mai ở ngoài chợ, nhà vườn người ta đem người ta bán. Rồi mình về mình chơi Tết xong thì mình trồng xuống nhưng mà nó rất là èo ọt các bạn. Không hiểu là mình nhà vườn họ chăm sóc thế nào mình không có biết được những cái bí quyết của người ta. Nhưng mà mình về mình trồng thì nó èo ọt lắm, cho nên là mình mới rút ra cái kinh nghiệm. Mình mày mò bao nhiêu năm trời thì mình có được một số những cái kinh nghiệm cá nhân thôi, chia sẻ với các bạn. Chứ không phải là mình dạy gì các bạn hết. Chỉ là chia sẻ những kinh nghiệm cho những người yêu thích thật sự cây mai vàng. Để chúng ta cùng nhau học hỏi, trao đổi những kinh nghiệm để mà góp phần làm cho cái niềm vui của mình nó được trọn vẹn. Tết đến cũng có một cái cây mai để lặt lá, để vui đón Tết, tạo thêm cái động lực của ngày xuân. Thì mình yêu thích vậy thôi. Rồi mình xịt như thế này. Thì nếu mà trường hợp mà nó đáp ứng tốt với thuốc thì khoảng chừng 7 ngày đến 10 ngày là nó bắt đầu nó đâm ra những cái đọt lá mới, những cái đợt lá mới nó sẽ xanh tốt lên. Thì lúc đó mình sẽ quay lại cho các bạn xem có cái kết quả nó như thế nào. Bây giờ xin cảm ơn các bạn đã quan tâm. Nếu các bạn yêu thích cây mai vàng, xin các bạn like, ấn vào nút chuông đăng ký cũng như là chia sẻ để mọi người cùng biết. Một lần nữa xin kính chúc quý vị một ngày cuối tuần an vui và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị.